This video takes you on a train trip from Hanoi in northern Vietnam via Vinh to Hue in central Vietnam. Traveling Vietnam by train is not only very inexpensive, but also a very good possibility to escape the everyday scooter madness in any Vietnamese city. This is the train I'm gonna take, the SE7, the Reunification Express, that leaves Hanoi at 6:15 in the morning and will arrive at Saigon 32 hours and 50 minutes later. The distance is approximately 1,700 kilometers, and the price from Hanoi to Saigon would be about $75. Đầu mình chạy đấy, đầu bên kia là đứng đấy, nghe nó dùng đầu chưa? Đầu mình chạy rồi. Không được đứng ở hai đầu mới nói toa xe, không đứng ở đặt lên xuống của toa xe. Quý khách nào đi tiễn người nhà, xin đứng cách xa đường sắt 1m. Mình về hướng đầu, đến gần đến học phổ tư là xe tra. Khi tàu ra, quý khách tàu.
làm sao mà vận động nhỉ? Xuống cái nồi á thì nó đấy 5.000 nó trả lại 2.000. Cái cái alo
Thank you.